Hello. Hai đứa con. Xin chào tất cả các con. Cô đến chào các con. Cô Ti xin cảm ơn các con và gia đình các con đã tin tưởng và lựa chọn cái kỳ Hảo là nơi trải nghiệm kỳ nghỉ hè vừa rồi. Kết thúc khóa học rồi thì nhớ nấu nhiều món ăn ngon cho ba mẹ mình nha. Qua các bài học thì cô hy vọng rằng con sẽ có những kiến thức này, cái kỹ năng thực tế để mình ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày. Và mình về nhà mình làm thật nhiều món ăn và món bánh ngon cho gia đình và cha mẹ mình ăn nhé. Thì cuối cùng thì cô xin chúc các con học tập tốt trong năm học mới và hẹn gặp lại các con trong kỳ nghỉ hè tiếp theo. Thầy Dũng xin chúc các con luôn ăn ngoan, học giỏi và đặc biệt là nghe lời cha mẹ nhá. Ok. Rồi tạm biệt các bạn nha. On the way, 'cause the dreams bring back all the memories.